Sô cô la sữa nhân cacao của Richter Sport các bạn ơi. Ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau ăn thử nó nha. Rất là thơm luôn các bạn ơi. Mời tất cả mọi người nha. Đây là phần nhân cacao phía bên trong các bạn nhé. Loại này ăn cũng rất là ngon luôn các bạn nhé. Ăn xong một cái như này là nghỉ tuyệt đối luôn các bạn ơi.